Xin chào các bạn. So với các thành phố khác ở Việt Nam, Đà Lạt được coi là một đô thị non trẻ, được hình thành trong hơn 100 năm trở lại đây thôi. Nhưng Đà Lạt đã phát triển cực kỳ nhanh và trở thành đô thị loại 1, bỏ lại sau lưng những thành phố có lịch sử lâu đời khác. Video hôm nay có thể khác hơn so với đa số những video về Đà Lạt mà các bạn đã từng thấy. Nó không phải là một clip ăn chơi nhảy múa đâu. Hy vọng mọi người sẽ chấp nhận nó. Chúng ta cùng nán lại đến cuối để bổ sung thêm nha. Cảm ơn mọi người trước. Trong video này, những cứ liệu lịch sử và quy hoạch Đà Lạt được tham khảo và trích dẫn chủ yếu từ hai quyển biên khảo Đà Lạt bên dưới sương mù và Đà Lạt những cuộc gặp gỡ con người và đô thị của nhà văn nhà nghiên cứu Nguyễn Vĩnh Nguyên, gọi tắt là biên khảo Nguyễn Vĩnh Nguyên. Đồng thời có sử dụng một vài cảnh quay từ video quảng bá Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành. Cũng xin cảm ơn dự án nghệ thuật phố bên đồi và anh chị em trong và ngoài Đà Lạt đã hỗ trợ thực hiện video này. Trên khu vực Đông Nam Á lục địa có một dãy núi chạy dài từ Đông Bắc nước Lào đến Nam miền Trung của Việt Nam, gọi là dãy Trường Sơn, dài hơn 1.000 km. Ở đông nam dãy núi này là cao nguyên Lam Viên hay Lang Biang, có độ cao trung bình 1.500 m so với mực nước biển. Phía nam cao nguyên chính là thành phố Đà Lạt. Trong một số bản đồ và tài liệu các bạn có thể thấy, cao nguyên Lam Viên còn có tên gọi khác là cao nguyên Đà Lạt. Thành phố Đà Lạt là trung tâm kinh tế của tỉnh Lâm Đồng, Việt Nam, cách thành phố Hồ Chí Minh 300 km, cách Nha Trang 179 km và cách Buôn Ma Thuột 208 km. Trong quá khứ, hai đô thị có gắn kết nhiều với Đà Lạt là Sài Gòn và Phan Rang. Đà Lạt không nằm trên các tuyến đường từ Sài Gòn đi Hà Nội, lại đứng chân trên một khu vực đồi núi cách trở địa hình, nhưng là một đô thị đông đúc ở phía nam. Hành trình tìm ra Đà Lạt. Ngày nay, chúng ta dễ dàng đến Đà Lạt trong khi vừa chéo ngoảy chân trái, vừa nhịp chân phải, tay trái thì cầm điện thoại, tay phải thì bấm mật khẩu Wi-Fi, đúng không? Rất khó để chúng ta tưởng tượng về một Đà Lạt cách đây hơn 100 năm. Sau khi Tổng thống Pháp ký xác lệnh thành lập Liên bang Đông Dương năm 1887, Pháp xây dựng bộ máy hành chính và tiến tới việc khai thác thuộc địa ở Đông Dương mà họ gọi là công cuộc kiến thiết và khai hóa văn minh. Lúc đó, Đà Lạt vẫn là một nơi hoang vu, nằm lẫn khuất đâu đó trên vùng cao nguyên ở phía tây của xứ An Nam. Năm 1893, năm 1894, nhà vi trùng học Alexander Jackson đã có cuộc khảo sát độc lập được đài thọ từ chính quyền thuộc địa. Ông đã tìm đến vùng cao nguyên Lang Biang, hiu quạnh nhưng có điều kiện khí hậu giống miền Nam châu Âu. Nơi đây chỉ có những căn nhà tạm bợ của các nhóm dân thiểu số. Giả sử không có những chuyến khảo sát của người Pháp thì có lẽ Đà Lạt giờ đây vẫn là một buôn hay thôn làng heo hút. Nếu không thì nó cũng đã phát triển theo một hướng hoàn toàn khác rồi. Chúng ta cùng đặt Đà Lạt trong bối cảnh khu vực ở thời điểm đó. Vùng Simla đã được thực dân Anh xây dựng ở Ấn Độ như một trạm điều dưỡng. Bandung cũng được người Hà Lan chọn cho mục đích tương tự. Vì những gốc dân da trắng vốn sống trong kiểu thời tiết ôn đới, họ không quen với sự khắc nghiệt của vùng thuộc địa nhiệt đới được. Những trạm điều dưỡng được lập ra để cải thiện tình hình sức khỏe của họ. Anh và Hà Lan đã làm được rồi, còn Pháp thì chưa. Quân nhân Pháp ở Đông Dương tử vong vì bệnh nhiệt đới như là viêm gan, sốt rét ngày càng gia tăng. Năm 1897, Paul Doumer trở thành toàn quyền Đông Dương. Ông nói rằng, để thực hiện thành công công cuộc thuộc địa hóa tại một quốc gia nhiệt đới, điều kiện cần thiết đầu tiên là làm sao cho người Âu sống được tại đó. Các khu nghỉ dưỡng tại Đông Dương cũng cần thiết không kém gì các khu nghỉ dưỡng tại các khu vực Đông Ấn khác. Khí hậu Nam Kỳ đặc biệt nguy hiểm và làm thể lực suy yếu. 2 năm sau khi nhậm chức, vị toàn quyền cùng bác sĩ Jackson một lần nữa thực hiện cuộc thám hiểm từ Phan Rang đến Lang Biang. Đây là một hành trình đầy vất vả bởi địa hình trúc trắc và nhiều thú dữ. Họ đến được cao nguyên vào 22 giờ một đêm cuối tháng 3 năm 1899. Tháng 11 năm đó, Paul Doumer đã ký nghị định thành lập trạm điều dưỡng Lang Biang, tiền đề cho việc thành lập thành phố về sau. Trong một bức thư gửi Bộ trưởng Bộ thuộc địa, ông viết: làng Đà Lạt có vị trí ở một điểm tuyệt vời và hưởng điều kiện khí hậu trong lành không thể chối cãi. Cuối cùng đã được chọn làm địa điểm xây dựng trạm nghỉ dưỡng tương lai. 4 ngôi nhà gỗ, 1 ngôi nhà tầng và một công trình bằng gỗ lớn dài 52 m được sử dụng như một nhà khách đã được xây. Đó chính là những công trình đầu tiên của một thành phố tương lai. Chúng ta có thể tưởng tượng một Đà Lạt chen chân không lọt của những ngày hôm nay, ban đầu chỉ có 4-5 căn nhà cô đơn như thế. Hành chính. Có thể các bạn chưa biết, Đà Lạt từng là thành phố trực thuộc Trung ương cùng với Hà Nội, Hải Phòng và Sài Gòn vào năm 1975. Nhưng chỉ mấy tháng thôi, sau đó thành phố Đà Lạt hợp nhất với tỉnh Tuyên Đức và Lâm Đồng, thành lập một tỉnh lấy tên là tỉnh Lâm Đồng. Thời đó Đà Lạt chỉ có 3 khu phố. Cho đến nay, Đà Lạt đã mở rộng nhiều lần. Tổng diện tích của thành phố Đà Lạt hiện nay là 394,64 km2, là một trong những thành phố trực thuộc tỉnh có diện tích lớn nhất Việt Nam. Đà Lạt nằm ở phía bắc tỉnh Lâm Đồng, giáp 4 huyện lần lượt theo chiều kim đồng hồ là Lạc Dương, Đơn Dương, Đức Trọng và Lâm Hà.
Thành phố có 12 phường, từ phường 1 đến phường 12 và 4 xã Xuân Thọ, Xuân Trường, Trạm Hành và Tà Nung. Các phường của Đà Lạt không theo thứ tự và không có sự thống nhất theo địa hình. Trong đó, trung tâm thành phố là toàn bộ phường 1, phường 2 và một phần phường 3, phường 4, phường 5, phường 6 và phường 10. Các phường còn lại cũng có mức độ đô thị hóa cao. Chúng ta không có khái niệm vùng đô thị Đà Lạt, nhưng xét trên các phương diện lịch sử, kinh tế, giao thông và mức độ đô thị hóa của các đô thị lân cận thì có thể tạm gọi vùng đô thị Đà Lạt vượt ra ngoài phạm vi hành chính của thành phố và mở rộng về ba phía là Đờ Răng ở phía đông, Thạnh Mỹ, Liên Nghĩa ở phía nam và thị trấn Lạc Dương ở phía bắc. Vì thế sẽ không bất ngờ nếu một ngày nào đó những đô thị này được sáp nhập vào thành phố Đà Lạt. Địa hình. Trung tâm Đà Lạt nằm trong một vùng lòng chảo, được bao quanh bởi các ngọn núi cao khoảng 1.600m đến 1.700m. Trong đó, các dãy núi ở phía Bắc là cao đáng kể, có đỉnh Lang Biang cao 2.167m. Trong trung tâm thành phố, điểm cao nhất là 1.532m tại dinh Nguyễn Hữu Hào, gần làng Hoa Vạn Thành, phường 5. Các khu vực ngoại ô ở phía đông thì có nhiều điểm cao hơn độ cao này. Riêng xã Tà Nung ở phía tây chỉ cao khoảng 1.100m đến 1.300m. Đà Lạt có hơn 20 dòng suối có chiều dài trên 4 km thuộc các hệ thống suối Cam Ly, Đa Tam và Đa Nhiêm. Nó tạo thành những con suối đầu nguồn thuộc lưu vực sông Đồng Nai. Trong số đó, hơn một nửa là các con suối cạn chỉ chảy vào mùa mưa và cạn kiệt vào mùa khô. Đà Lạt còn nổi tiếng là thành phố của các hồ và thác với khoảng 16 hồ lớn nhỏ phân bố rải rác, phần nhiều là các hồ nhân tạo, kể cả hồ Xuân Hương. Khí hậu là điểm mấu chốt hình thành căn tính Đà Lạt. Nằm trong khu vực nhiệt đới nhưng vì độ cao đáng kể nên thành phố này có kiểu khí hậu hoàn toàn khác biệt so với các địa phương lân cận. Khí hậu Đà Lạt được phân loại là khí hậu núi cao, đồng thời được bao quanh bởi những rừng thông xanh mát. Do vậy, nó mang nhiều đặc tính của miền ôn đới. Khí hậu dịu mát quanh năm, nhiệt độ trung bình không quá 20 độ C. Trong các tháng mùa đông thì nhiệt độ không dưới 10 độ C. Đà Lạt có hai mùa rõ rệt, mùa mưa từ tháng 5 đến tháng 10. Thường thì có mưa vào buổi chiều, đôi khi là có mưa đá. Mùa khô từ tháng 11 đến tháng 4. Vào các tháng cuối năm, gió mùa đông bắc tràn tới từng đợt, lạnh đôi chút nhưng mà được cái là bầu trời lúc này thì tốt lên và khô ráo. Dù có hai mùa, nhưng chênh lệch nhiệt độ giữa các thời điểm trong năm là không nhiều, lúc nào trời cũng mát và dịu. Chính vì điều kiện khí hậu này nên sẽ là rất khác thường nếu bạn tìm thấy một khách sạn nào đó ở Đà Lạt mà có máy lạnh. Đà Lạt được gọi là thành phố sương mù mà. Sương mù xuất hiện từ tháng 2 đến tháng 5 và tháng 9 đến tháng 10 hàng năm. Sương mù thường tập trung vào sáng sớm và chiều tối, nhiều con dốc thì đôi khi chìm trong sương mù. Trong những năm qua, do tình trạng biến đổi khí hậu cho nên là nhiệt độ Đà Lạt có xu hướng tăng, gần đây có thời điểm lên đến hơn 27 độ C. Do sự phân bố đô thị và chênh lệch độ cao khác nhau nên từng khu vực ở thành phố có sự chênh lệch nhiệt độ đôi chút. Nếu cùng một thời điểm thì ở các xã Xuân Thọ, Trạm Hành, nhiệt độ có xu hướng là thấp hơn khu trung tâm khoảng từ 1 đến 2 độ. Riêng xã Tà Nung, nhiệt độ cao hơn nội ô khoảng từ 2 đến 3 độ. Điều này có thể cảm nhận được khi mà di chuyển ra các địa phương này. Thời tiết trong ngày ở Đà Lạt thường thay đổi nhanh chóng, từ nắng ấm đến âm u, chuyển mưa và sương. Kiểu thời tiết này thì hơi động đảnh một chút xíu, giống như là một cô gái đẹp nhưng mà hơi khó chịu một chút. Kinh tế. Có một điều dễ thấy là người Đà Lạt rất hăng say làm kinh tế. Nhiều khi bạn thấy một cô sáng sáng chiều chiều đi bán rau bán hoa ở ngoài chợ, nhưng mà có thể họ có mấy căn biệt thự với lại là khách sạn cho thuê. Đó là một sự thiệt ở xứ Đà Lạt này. Số liệu cách đây khoảng 1 năm, thu nhập bình quân đầu người của Đà Lạt đã đạt 105 triệu đồng trên người trên năm. Đà Lạt phát triển mạnh thương mại, dịch vụ cũng như là du lịch, chiếm hơn 2/3 quy mô kinh tế của địa phương. Khoảng 1/3 còn lại là công nghiệp xây dựng và nông lâm thủy sản. Xuất phát điểm của Đà Lạt trên hai nền tảng du lịch nghỉ dưỡng và trồng rau quả ôn đới. Năm rồi, bất chấp đại dịch, Đà Lạt thu hút 4 triệu lượt khách, đã giảm so với trước. Hồi năm 2019 là 6,3 triệu lượt, bao gồm cả khách nội địa và quốc tế. Thường vào cuối tuần hay là ngày lễ ở Đà Lạt thường hay xảy ra tình trạng cháy phòng. Còn ngày thường thì cũng khá thoải mái, vì theo số liệu thống kê của Đà Lạt có hơn 12.000 phòng nghỉ ở đây. Bình thường thì ở ngã nào mà cho hết được đúng không? Ngành rau quả và hoa màu của Đà Lạt đã xuất hiện từ những ngày đầu tiên trước khi có những quy hoạch đô thị chính thức. Người Pháp như tìm thấy quê hương của mình trên vùng cao nguyên này. Họ đem những giống rau củ từ quê nhà và các vùng khác ở châu Âu sang Đà Lạt. Và Đà Lạt trở thành một nông trại kiểu Pháp điển hình nhất tại Đông Dương. Ban đầu chỉ có những ông chủ Pháp mở trang trại, đắp hồ dẫn nước để canh tác. Và đây là một công việc ăn nên làm ra trên vùng viễn Đông này. Rau củ được mang xuống Phan Rang rồi mang đi Sài Gòn. Giúp việc cho người Pháp là những nông phu người đồng bào và người Kinh từ nơi khác đến. Mãi đến những năm 1920, những trang trại nhỏ lẻ của người Việt mới xuất hiện và thực sự phát triển từ cuối những năm 30 trở đi. Phong trào lập ấp của người Việt phát triển cùng những trang trại mới được mở rộng trên toàn thành phố. Ngày nay, tại các khu vực trại mát đến Trạm Hành,
cũng như là Vạn Thành, Thái Phiên, ngành nông nghiệp rau củ và hoa màu rất là phát triển. Những nhà kính mọc lên san sát che kín cả những triền đồi. Các loại hoa màu nổi tiếng của Đà Lạt là bắp cải, khoai tây, cà chua, súp lơ, dâu tây vân vân. Ở khu vực Cầu Đất ngoại ô Đà Lạt phát triển mạnh cây công nghiệp như là chè và cà phê. Những loại cây này phát triển và có giá trị cao nhờ điều kiện thời tiết thuận lợi và độ cao lý tưởng. Ngoài ra, Đà Lạt cũng phát triển nghề nuôi cá tầm gần khu vực Hồ Tuyền Lâm. Giao thông và đô thị Đà Lạt. Sau những nỗ lực ban đầu, Paul Doumer trở về Pháp, thôi làm toàn quyền Đông Dương, sau đó thì ông này cũng trở thành tổng thống Pháp. Việc xây dựng Đà Lạt sau thời điểm đó ít có tiến triển nào đáng kể. Năm 1923, kiến trúc sư người Pháp Ernest Deprat hoàn thành đồ án quy hoạch Đà Lạt. Đây được xem là bản quy hoạch đô thị đầu tiên cho Đà Lạt. Thực hiện ý đồ của nhà cầm quyền thời đó là xây dựng Đà Lạt thành thủ phủ của Đông Dương. Ý tưởng chính xuyên suốt là xây dựng một thành phố trong cỏ cây và cỏ cây trong thành phố. Bản quy hoạch bao gồm các khu hành chính, quân sự, bệnh viện, trường học, thao trường, đồn điền, khu nhà ở, khu an dưỡng, chợ vân vân. Sau đề án này thì còn có một số quy hoạch bổ sung trong các năm 1930, năm 1940. Đặc điểm chung của các đồ án đó là tôn trọng tự nhiên, cố gắng duy trì vẻ đẹp của cảnh quan. Dù không trở thành thủ phủ của vùng thuộc địa, nhưng Đà Lạt được coi là thủ đô mùa hè của Đông Dương thuộc Pháp, thu hút một lượng lớn các công chức và lữ khách Pháp, đặc biệt là vào các mùa nóng bức ở Đông Dương. Kiểu kiến trúc Đà Lạt đặc trưng là những căn nhà theo kiểu biệt thự một trệt một lầu, có vườn cây theo phong cách của miền Nam nước Pháp. Hiện nay thì những biệt thự kiểu này dần được thay thế. Đà Lạt được xem là một bảo tàng quy mô lớn cho phong cách kiến trúc của Pháp và sở hữu nhiều di sản kiến trúc có giá trị. Đô thị xây dựng theo bố cục tự do, hạn chế can thiệp vào địa hình. Các con phố uốn lượn theo triền đồi và thung lũng. Những phân khu chức năng được bố trí linh hoạt. Đường phố Đà Lạt chủ yếu là những con đường nhỏ hẹp quanh co. Nhiều con đường trong thành phố thì có độ dốc lớn, chật hẹp và đông đúc. Có lẽ vì ban đầu thành phố chỉ được quy hoạch cho 30 đến 50 ngàn dân, nhưng hiện nay dân số của Đà Lạt đã là 231 ngàn người rồi. Chưa kể đến là khách du lịch hàng ngàn lượt mỗi ngày nữa. Đà Lạt vốn là thành phố không có đèn giao thông, người lưa thưa chìm dưới sương mù. Nhưng giờ đây thì các khu vực trung tâm thành phố cũng trở nên đông đúc người xe. Kẹt xe là điều hiện hữu ở đây. Có lẽ thời điểm các bạn đang xem video này thì Đà Lạt đã có thêm những chốt đèn giao thông rồi. Người Đà Lạt. Từ xa xưa, người bản địa là những bộ tộc Lạch, Chiêu sống trên vùng cao nguyên Lang Biang. Người Sơ Rê sống trong buôn Tơ Nung, nay thuộc xã Tà Nung. Các bộ tộc này là các nhánh khác nhau của đồng bào Cơ Ho. Sau đó là những người Pháp, thương gia người Hoa và các đồng bào khác, trong đó đa số là người Kinh, đến Đà Lạt lập nghiệp và định cư. Người Việt nhập cư đến chủ yếu từ Hà Đông, Nghệ An, Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế. Chắc mọi người còn nhớ những ấp cũ của Đà Lạt như là ấp Nghệ Tĩnh của những người gốc Nghệ Tĩnh, ấp Hà Đông của các cư dân miền Bắc và ấp Ánh Sáng của người Huế. Ở Đà Lạt rất dễ tìm kiếm được một người gốc Huế sinh sống trên vùng đất này. Tuy nhiên không biết là người gốc Huế có phải là dân cư chiếm đa số ở Đà Lạt hay không thì còn cần có những nghiên cứu và điều tra cụ thể hơn. Cách sống và bố trí không gian sinh hoạt, phong vị ẩm thực thì mang hơi hướng của Bắc Bộ. Cuộc sống ở Đà Lạt thì giống như là những ngày mùa đông ở Hà Nội. Tuy nhiên sự cởi mở và chân tình của người Đà Lạt thì mang căn tính của Sài Gòn. Người Đà Lạt tính tình ấm áp, hiền lành và cởi mở. Đa số họ là những người chịu khó, giỏi làm kinh tế và cái bụng thì rất là tốt. Đặc biệt là những người sinh ra và có thời gian sống lâu dài ở Đà Lạt. Vì kinh tế Đà Lạt có nhiều tiến triển nên gần đây tiếp tục thu hút thêm dân nhập cư tứ xứ. Một số cư dân mới chưa thấm nhuần được lối sống và văn hóa của Đà Lạt thì còn tính tình hống hách và nó chưa được văn minh lắm. Đà Lạt là nơi có sự đa dạng trong tín ngưỡng. Có thể nói đời sống tâm linh của thành phố này rất sôi động và mạnh mẽ. Theo địa chí Đà Lạt, hầu như các tôn giáo lớn của đất nước đều tìm được chỗ đứng của mình trên xứ sở Thác Đổ Thông Reo. Trong đó đạo Phật có số lượng tín đồ đông đảo nhất. Kế đến là đạo Công giáo, Đại đạo Tam Kỳ Phổ Độ hay Cao Đài và đạo Tinh Lành. Những công trình tôn giáo ở đây ngoài phong cách kiến trúc thường thấy đã trở thành đặc trưng thì có không ít công trình mang hơi thở của vùng cao nguyên Đà Lạt, mang sắc màu văn hóa truyền thống đồng bào, ví dụ như là nhà thờ này. Đồng thời những cơ sở tôn giáo ở Đà Lạt có phần uy nghi và phảng phất hơi sương khi đứng chân trên các triền đồi và các ngọn núi, nhìn xa xa ra các thung lũng ngút ngàn. Làm như nói về Đà Lạt thì tâm hồn cũng hơi bay bổng ha. Rồi mọi người nghỉ chút xíu nha. Các vấn đề du lịch và quy hoạch đô thị. Hiện nay một số công trình mới đã làm phá vỡ không gian kiến trúc và đặc trưng của Đà Lạt xưa, khiến không ít người yêu giá trị của vùng đất này cảm thấy tiếc nuối. Nhiều khu vực trở nên lộn xộn, nhà cửa đường xá thì muôn kiểu muôn hình. Đà Lạt ban đầu là điểm đến cho phân khúc nghỉ dưỡng cao cấp. Hồi xưa thì việc đi từ Sài Gòn lên Đà Lạt để nghỉ dưỡng đó là một cái niềm mơ ước, không phải muốn đến là đến.
Càng ngày Đà Lạt càng dễ tính hơn, đến nỗi ai đến cũng được, đến giờ nào cũng được. Thậm chí là có nhiều địa điểm du lịch dung dưỡng cho một thị hiếu du lịch đơn thuần, đi và đến rồi thôi. Nhưng mà thôi, đó cũng là một cách làm kinh tế thôi, tùy vậy. Nghệ thuật. Thành phố mộng mơ này là nguồn cảm hứng cho rất nhiều tác phẩm nghệ thuật từ văn học, nhiếp ảnh, hội họa, âm nhạc và phim ảnh. Trong một lần đi dạo bên hồ, xém xỉu trong hơi sương lạnh của miền cao nguyên, nhưng mà khi trở về thì Hàn Mặc Tử cũng viết được những cái câu rất là nổi tiếng. Đó là bài thơ Đà Lạt trăng mờ. Ai hãy làm thinh chớ nói nhiều, để nghe dưới đáy nước hồ reo, để nghe tơ liễu rung trong gió, và để xem trời giải nghĩa yêu. Hay là một nhạc sĩ người đồng bằng Nam Bộ là Lam Phương cũng từng có những cái câu hát rất là nổi tiếng. Đó là thành phố nào vừa đi đã mỏi, đường quanh co quyện gốc thông già. Nói chung thì nghệ thuật lấy cảm hứng từ Đà Lạt rất đa dạng, từ những cách thức biểu đạt dễ hiểu đến những miền nghệ thuật cao siêu và trừu tượng. Tôi từng có tiếp xúc với một vài những cái nghệ sĩ ở Đà Lạt, có những người thì rất bình thường và bình dị thôi, cũng có những nghệ sĩ thì khá là lập dị và tự nhận mình là không bình thường, nhưng mà đa số thì họ vẫn là những người rất là hiền. Đà Lạt là nơi kết nối cho nhiều cuộc gặp gỡ làm nên lịch sử, hay những cuộc gặp gỡ trong sự đồng điệu của tâm hồn. Đó là sự gặp gỡ của bác sĩ Jason và toàn quyền Duma, cuộc gặp gỡ của vua Bảo Đại và hoàng hậu Nam Phương, ca sĩ Khánh Ly và nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, Hàn Mặc Tử và Quách Tấn, kiến trúc sư Ngô Viết Thụ và vị hôn thê của ông, và rất nhiều cuộc gặp gỡ khác nữa. Và có thể có cả cuộc gặp gỡ của chúng ta, nhưng mà các bạn không biết đó thôi. Rồi, rất là cảm ơn các bạn đã có cuộc gặp gỡ ngày hôm nay. Các bạn hãy bấm đăng ký và bình luận cho vui nha. Mọi người hãy chia sẻ rộng rãi video này, không vì lý do gì cả. Còn đối với anh em ở trên cao nguyên ngàn thông sương mù thì nhớ chia sẻ mạnh tay hơn nha. Các bạn có đóng góp về nội dung, tài chính, tinh thần hay là nói chung gì cũng được thì cứ thoải mái. Thông tin ở phần mô tả. Cảm ơn mọi người rất nhiều.